茉莉啊，车也不脏，你刷它干嘛？车也不脏，你刷车干嘛？ Xe không bẩn, tại sao bạn lại chạy xe? Không phải bạn nói hôm nay sẽ về nhà tôi sao? 你不是说今天要去我家吗？今天临时决定不去你家了。Tôi quyết định không đến nhà bạn hôm nay. 为什么？今天主要带你去医院检查身体。 Hôm nay tôi chủ yếu sẽ đưa bạn đến bệnh viện để kiểm tra thể chất. 因为我们去你老家需要在你老家待几天，你现在一直咳嗽，先把身体检查好，然后没什么问题再去你家。 Bởi vì chúng tôi cần ở lại quê nhà bạn vài ngày để về quê và bạn đã ho sốt. Vì vậy hãy kiểm tra cơ thể của bạn trước và sau đó đến nhà bạn một lần nữa nếu không có vấn đề gì. Tôi bệnh không nặng, không có vấn đề gì. Tôi vẫn không sao, không cần phải đi bệnh viện đâu. 我病得不重，没问题，我还好，不用去医院。啥病都不重啊？你咳嗽都这么久了，都10多天了，小半个月了，还不重？ Không nghiêm trọng, ho lâu như vậy, đã hơn 10 ngày, đã nửa tháng rồi. Nó không nghiêm trọng như bạn nghĩ đâu, tôi không sao, bạn đừng lo. 没你想的那么严重，我没事，不用担心。小病的时候你不去检查，等严重了之后，那就晚了。所以呢，身体感觉不适，赶紧去，这样检查没什么问题，我们也都放心了。 Khi bạn bị bệnh nhẹ, bạn không đi kiểm tra và đợi cho đến khi nó nghiêm trọng. Sau đó sẽ buồn. Vì vậy, tôi cảm thấy không khỏe. Vì vậy tôi nhanh chóng đi kiểm tra này, không có vấn đề gì. Và tất cả chúng tôi đều nhẹ nhõm. 不插了，不插了，走走走走走。这又坐这儿了，赶紧走了。没事的，不重要。你看你眼睛都多红了，赶紧的走吧。你现在把病看好，有更好的状态，回家见到奶奶，出来上班工作，然后奶奶才放心。 Bây giờ bạn đang ở trong tình trạng tốt hơn và khi bạn về nhà để gặp bà của bạn, bạn ra ngoài làm việc và sau đó bà được giải tỏa. 所以你听话，这件事情要听我的。 Nếu bạn bị bệnh và không thể chờ đợi một bệnh nghiêm trọng, hậu quả sẽ rất nghiêm trọng. Vì vậy, bạn phải lắng nghe tôi khi bạn vâng lời. 什么？赶紧的吧！这件事情必须听我的，你赶紧的，走了，走了。平时我们记录的生活视频，粉丝都看到你一直在咳，他们都很关心你。 Video về cuộc sống hàng ngày của chúng tôi. Người hâm mộ đã thấy rằng bạn đã ho và tất cả họ đều quan tâm đến bạn. 什么事情都可以听你的，但是这件事情必须要听我的，懂吗？来上，拿。这个也围上吗？因为越南这边天气比较炎热，所以说紫外线特别强。你不把自己捂得严实一点呢，就是容易受伤。啊，弄，这样啊，OK。 口罩呢？戴个口罩吧。这边。一天就知道没吃，那还什么要吃叫有事呢？这是最大的事，来，你走。
现在我和茉莉啊，到这个建江省总医院，这也是我所在这个城市啊最大的医院了。等会儿呢，我们把摩托车呢停放好，啊，就带他进里边先挂号，然后找个大夫呢给他诊断一下，最好是给他拍一个肺片啊。我感觉他咳嗽啊，应该是肺子哪里边不舒服了。茉莉，我看排队人非常多，找个地方你先休息一下，然后把你的身份证给我。我拿着你的身份证去给你挂号排队。Nhắc đi, tôi thấy có rất nhiều người xếp hàng. Tìm một nơi cho bạn nghỉ ngơi trước, sau đó đưa cho tôi chứng minh thư của bạn và tôi sẽ lấy chứng minh thư của bạn để đăng ký cho bạn và xếp hàng. 明白 OK，明白。 ？OK， 这边 OK。找个地方先坐一下。这里，我去排队了啊。现在呢是下午2点钟啊，所以呢医生是1点才上班，所以呢患者比较多，这边排队的人很多的，这也不知道排到啥时候了。挂个号，有一个患者他咳嗽。Tôi đang nói chuyện điện thoại. Có một bệnh nhân bị ho. 啊耶！现在呢，我给茉莉啊挂完号了，给她挂了一个耳鼻喉，主要是检查喉咙嘛。等一下呢，再给她挂一个科，检查一下肺部啊内脏。现在呢，我们坐在这里等啊，等那个叫号。现在这个检查喉咙这个医生还有患者还没有检查完，应该前面还有3个人。现在已经排到茉莉了，然后医生呢再给她诊断。问他病因，我们现在在这里等他，等会儿看看医生怎么说。医生怎么说？ Bác sĩ nói gì? Bác sĩ nói tôi cần phải đi chụp X-quang phổi của tôi. 医生说我需要做胸部 X 光检查。啊，也就是说拍一个片子，对吗？ điều đó có nghĩa là làm một bộ phim, phải không? Yes. 我们是不是还需要往里面存点钱？ Chúng ta có cần phải bỏ một số tiền vào đó không? Yes. 需要存多少？ Tôi cần tiết kiệm được bao nhiêu? 个十百千万，65000是吧？那。 等下再让医生检查完之后，根据你的病因多开一些口服药。Vâng, chờ bác sĩ kiểm tra nó ra và kê toa thêm thuốc uống tùy thuộc vào nguyên nhân gây ra tình trạng của bạn. OK 吗？兄弟们啊，我在越南这边生活6年多了，将近7年的时间了啊，也是第一次来到这种省会医院。整体感官。 医疗设施还是比较完善的，可以说呢，流程呢跟我们国内的医院基本上差不多。首先我们来到医院要挂号，挂号根据你的病因给你找一个专业的大夫，然后给你根据你的情况了解你的病因，然后呢做一些各项的一些检查啊。现在呢我们准备呢把钱存里面，然后呢先去拍一个片子。OK，Let's go。 现在呢，茉莉啊，准备进去拍这个肺部的这个片子了啊，先把这个单子给他。需要排队吗？啊，这里。现在呢，我们终于找到这个拍片的收单子这个窗口了，刚把单子给他，然后呢，我们又要在这里坐着等着喊号了。现在排队阶段啊，什么时候可以轮到我们？ Khi nào thì đến lượt chúng ta? Molly. Khi nào bác sĩ kêu tên thì tôi sẽ vào. 当医生叫到我的名字时，我就进去。啊，
Ừ. 越南我操那 Ừ, Việt Nam sao bên mơ lên 中文茉莉嘛，越南 Như nạ là Kim Hân. Kim Hân. Kim Hưng Yes. Kim Hưng Ờ. Kim Hưng害怕吗？ Ừ. 我怎么感觉你来到医院很紧张的样子？ Tại sao bạn lại cảm thấy lo lắng khi đến bệnh viện? 你怕吗？ Bạn có sợ không? Yes. 不要怕，没事的，有我在呢啊。 Đừng sợ, không sao đâu. Kim Hưng， Ừ. 你热吗？热吗？ Ừ. 那衣服脱掉。啊，他说呢，在医院呢不能穿生活当中特别性感的衣服，所以呢，他出了很多的汗，啊，头发都快打湿了，依然把自己包裹得很严实啊。刚才呢，我们在这排号啊，当地人从哪个方面能体现出来很热情？这前面这个阿姨，姑，地瓜，姑地瓜，啊。很热情啊，然后跟我们打招呼，跟我们聊天，教我们说越南话啊。Cô bao nhiêu tuổi? Bao nhiêu tuổi hả? Yeah. Năm. 56岁啊，阿姨长得很年轻啊，当地人真的是很热情啊。这件事情我很不明白，为什么这么大的医院，这里面有这么多的患者啊？但是呢，我们在这个走廊里边很闷很热，你看他脸，可能说你们感受不到，我现在看他脸已经很红了，而且呢出了很多汗，包括我也是一样，不光是自己穿的多的问题，关键是我感觉这么大的医院吧，应该排风系统啊，以及还有这个空调啊，设备应该是完善的，但是呢，连空调也没有。通风呢就感觉很差，这里面有很多很大很浓的味道。刚才这位老奶奶啊，差点摔倒了，因为她这个椅子吧，不相当于我们中国医院的椅子，是扎在地里面的，它这个呢是活的，所以呢向前一倾斜，几个人一坐就容易摔倒。也又摔倒了，我在这坐着看着这个老奶奶，差点摔倒2次，哎，不安全了。年龄大了呢，这个椅子呢真的是不安全。刚才我们拍的片子啊，估计结果已经出来了，查查名单，看看有没有茉莉的名字啊。现在我们片子的结果啊已经出来了，然后呢，接下来让茉莉拿着这个单子去给医生看一下，看看这个结果呢怎么样，有没有什么太大的问题。找医生啊，医生 ，Go。可以了吗？这不是只是拍一个片子吗？怎么出来了？还没有给开药或者打针呢？ Điều này có ổn không? Đây không phải chỉ là một bộ phim thôi sao? Nó ra mắt như thế nào? Và tôi vẫn chưa kê đơn thuốc hoặc thuốc thêm. 刚才医生看你这个片子诊断出来的结果是不是肺炎？ Vừa rồi, bác sĩ xem phim của bạn và kết quả chẩn đoán là viêm phổi. No. Tôi không có vấn đề gì về phổi cả. Đó chỉ là bị ho nhẹ thôi. 我的肺没有问题，只是轻微的咳嗽。那医生说哪里出现问题？是什么病？ Bác sĩ nói vấn đề là gì? Vấn đề là môi trường sống có thể ảnh hưởng đến sức khỏe của tôi. 问题是我的生活环境会影响我的健康。
是你的呼吸系统出现问题了吗？就是支气管炎。Có điều gì đó không ổn với hệ hô hấp của bạn. Đó Yes。 là viêm phế quản. Yes. 那等下回家的路上找个地方买些消毒水，把我们家消毒。 Sau đó chờ một chút, trên đường về nhà, tìm một nơi mua một ít nước khử trùng để khử trùng nhà của chúng tôi. Ok. 医生有给你开药吗？ Bác sĩ có kê đơn thuốc cho bạn không? Đây. 不可能吧？怎么可能不给你开药呢？ Làm thế nào đó có thể là bạn sẽ không được kê đơn thuốc. Thật ra là bác sĩ có kê đơn nhưng tôi có thể ra ngoài mua thuốc bởi vì bệnh tình của tôi rất nhẹ. Mua thuốc ở trong đây rất đắt tiền. 实际上，医生有处方，但我可以出去买药，因为我的病很轻，在这里买药很贵。 那医生给你开了药方，就在这医院里拿药吧。外面的药能保证是真的吗？ Bác sĩ mở hiệu thuốc cho anh, vậy lấy thuốc trong bệnh viện này, thuốc bên ngoài có thể đảm bảo là thật không? Tôi sẽ mua ở hiệu thuốc uy tín, không sao đâu bởi vì tôi đã có tên của các hiệu thuốc rồi. 我们会在信誉良好的药店购买，没关系，因为我有药店的名字。你的意思是出去买药可以省钱，在这里买药很贵。 Ý bạn là bạn có thể tiết kiệm tiền bằng cách ra ngoài và mua thuốc, và nó đắt tiền để mua thuốc ở đây. Yes. 那样行吗 ？OK 吗？ Ok. 真的没问题啊？ 没问题。在这里拿不也是一样吗？你在这里面拿药的话，比外面能贵多少？也贵不了多少吧？ Nếu bạn uống thuốc bên trong, nó không đắt hơn nhiều so với bên ngoài. Nó đắt hơn rất nhiều so với bên ngoài. Với lại khi mua ở ngoài tôi có thể điều chỉnh được lượng uống của mình. Ở trong đây kê quá nhiều thuốc. 比外面的贵多了。当我在外面买的时候，我可以，好吧，我可以在这里调整我的摄入量，但我开的药太多了，就这里吧， No. 比外面的贵。就这里，你们，就这，这是什么造型，兄弟们？主要是越南这边啊，紫外线真的太强了。然后呢，女孩子都怕晒，害怕晒伤。最后呢，我还是没有降过茉莉啊，她呢非要出来买药，她说药店的药便宜，医生给她开了一个药单，她就拿那个药单啊来这个外面这个药店买药。她说医院里的药很贵，外面的很便宜。我的想法呢是害怕出来买药呢没有疗效，她说是一样的。像在越南这种也属于连锁的啊，它比较保真。既然他这么认为，咱们对越南呢也不是说十分的了解，所以说呢我就同意了他的选择啊，来这个药店买药，希望呢他这个喉咙早点好起来。感谢大家对茉莉的关心，相信我，我会把茉莉照顾得很好。